Một giây trước còn là mặt biển yên bình, giây sau đã biến thành biển máu, nơi thép gãy vụn, tàu chiến vỡ đôi và bầu trời bùng cháy bởi hàng trăm quả tên lửa. Các bạn thân mến, kịch bản mà chúng ta sắp bước vào sẽ tái hiện một trong những trận hải chiến khốc liệt nhất từng được tưởng tượng. Một giàn khoan khổng lồ của Trung Quốc bất ngờ xuất hiện, Philippines liều chết chặn đứng, rồi Mỹ, Nhật, Hàn đồng loạt nhập cuộc. Từ Tomahawk rít lên xé gió, F-35 tung đòn bất ngờ, cho đến những chiếc tàu cháy đỏ rực chìm xuống. Tất cả sẽ cuốn bạn vào nhịp nghẹt thở, không kịp chớp mắt. Và trước khi chúng ta cùng nhau đi qua từng khoảnh khắc căng thẳng ấy, bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh và để lại bình luận để đồng hành cùng tôi trên chặng đường tái hiện những câu chuyện quân sự gay cấn và kịch tính nhất. Giờ thì cùng bắt đầu thôi nào. 21 giờ 30 phút. Mặt biển phía tây bắc Biển Đông phẳng lặng như một tấm gương khổng lồ. Gió nam thổi nhẹ, mang theo mùi muối mặn nồng. Những con sóng nhỏ lăn tăn, dường như chỉ để nhắc nhở rằng đại dương vẫn đang thở. Trong khoảnh khắc ấy, mọi thứ đều yên ổn, tưởng chừng như không có gì có thể phá vỡ sự tĩnh lặng mong manh. Nhưng chỉ vài phút sau, mặt biển hiền hòa bỗng biến thành sân khấu cho một cơn ác mộng. Từ phía đường chân trời, một bóng đen khổng lồ dần hiện ra. Đó không phải là tàu hàng, cũng không phải là giàn khoan dân sự bình thường. Đây là một giàn khoan khổng lồ của Trung Quốc, cao hơn 320 mét, trọng tải hơn 45.000 tấn, kéo theo cả đoàn hộ vệ thép sáng loáng. 6 tàu hộ vệ Type 54A, 2 tàu tiếp tế và một tàu cứu hộ vây quanh, tạo thành một vòng tròn bảo vệ dày đặc. Hình ảnh ấy như một lưỡi dao lạnh lùng cắm xuống vùng biển thuộc đặc quyền kinh tế của Philippines. Trong phòng chỉ huy Hải quân Philippines, tín hiệu radar báo động liên tục. Sĩ quan trực ca nhìn chằm chằm vào màn hình xanh, những chấm sáng dày đặc di chuyển theo đội hình áp sát. Đô đốc Philippines đứng bật dậy, giọng dằn lại nhưng run run vì phẫn nộ. Lệnh khẩn cấp được phát ra. 4 tàu tuần tra lớp Del Pilar và 2 tàu hộ tống lớp Jacinto lập tức rời cảng, hướng thẳng ra khu vực giàn khoan. Thủy thủ đoàn trên bung siết chặt tay vào lan can. Nhiều người không nói gì, nhưng ánh mắt đều đỏ rực. 22 giờ 15 phút. Khoảng cách giữa hai bên chỉ còn 12 km. Trên mặt biển, động cơ tàu Philippines gầm rú, tạo thành những vệt nước trắng xóa phía sau. Trên bung, pháo thủ nạp đạn, chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Bầu trời phía trên vẫn đầy sao, nhưng phía chân trời đã nhuốm màu đỏ của ánh đèn báo động. Chỉ vài phút sau, cú va chạm đầu tiên xảy ra. Một tàu tuần tra Philippines liều lĩnh lao thẳng vào mạn tàu hộ vệ Trung Quốc. Âm thanh thép chạm thép vang vọng như tiếng sấm nổ tung giữa biển khơi. Con tàu nhỏ hơn lập tức gãy làm đôi, phần đuôi chìm xuống trước, kéo theo hàng chục thủy thủ xuống lòng biển tối đen. 38 thủy thủ bị hất văng khỏi bung, 12 người mất tích ngay trong khoảnh khắc. Những tiếng kêu cứu hỏa lẫn tiếng sóng và mùi khói dầu lan rộng, tạo thành bức tranh tang thương phủ lên mặt biển. Phía trên, trực thăng hải quân Philippines được điều động khẩn cấp, thả pháo sáng để tìm người sống sót. Ánh sáng trắng lạnh lẽo quét qua làn nước đỏ ngầu, nơi những bóng người đang chới với giữa sóng dữ. Nhưng nỗ lực cứu hộ bị cản trở bởi vòng vây dày đặc từ tàu hộ vệ Trung Quốc. Họ không hề phát tín hiệu cảnh báo, cũng không đưa ra bất kỳ lời giải thích ngoại giao nào. Chỉ có những thân tàu thép khổng lồ lừng lững áp sát, giống như những bức tường sắt khép dần lại. Trong phòng chỉ huy Philippines, giọng nói của sĩ quan trực ca nghẹn lại. Mỗi giây trôi qua, con số thương vong lại tăng lên. Đèn đỏ trong khoang nhấp nháy liên hồi như nhắc rằng không còn con đường quay lại. Sự xuất hiện của giàn khoan không chỉ là một hành động phi pháp, mà là một tuyên bố lạnh lùng, một cái tát thẳng vào chủ quyền. Biển Đông vốn tĩnh lặng, giờ đây giống như mặt hồ bị ném xuống một hòn đá khổng lồ. Vòng sóng lan ra, càng lúc càng lớn, báo hiệu một cơn bão đang đến. Khoảnh khắc ấy, tất cả đều hiểu rằng cuộc khủng hoảng không còn nằm trên bàn giấy. Nó đã thật sự bắt đầu. Ngay tại đây, giữa đại dương vốn quen với sóng gió, nhưng chưa bao giờ chứng kiến sự tàn khốc đến thế. 22 giờ 20 phút. Trên bung tàu Philippines, pháo hiệu đỏ được kéo lên, chói sáng cả bầu trời đêm. Khoảnh khắc ấy như một hồi chuông tử chiến, báo hiệu rằng không còn đàm phán, không còn thương lượng, chỉ còn tiếng súng và máu. Những khẩu pháo 76 ly từ 5 tàu hộ vệ Trung Quốc đồng loạt khai hỏa. Loạt đạn đầu tiên xé gió, rít lên như những mũi tên thép. Chỉ vài giây sau, mặt biển nổ tung thành hàng chục cột nước cao hơn 10 mét. Tiếng nổ vang vọng, dội lại từ sóng biển, khiến không gian rung chuyển như động đất. Phía Philippines, các tàu Del Pilar và Jacinto lập tức đáp trả. Hơn 20 quả rocket chống hạm được phóng đi, lao thẳng vào đội hình đối phương. Ánh sáng của chúng cắt ngang màn đêm, để lại vệt lửa dài cháy rực. Một tàu hộ vệ Trung Quốc bị trúng đạn, khói đen phụt ra từ mạn trái, lửa bùng lên ngay trên bung. Thủy thủ nhao nhác chạy tìm cách dập lửa, tiếng còi báo động vang vọng như xé toạc cả đại dương. Thế nhưng, ưu thế lực lượng nhanh chóng nghiêng hẳn về phía Trung Quốc. Từ phía sau, 2 tàu ngầm Type
93 âm thầm tiến vào trận địa. Một loạt ngư lôi được phóng đi, lao dưới mặt nước, tạo thành những đường cắt trắng xóa. Một quả trúng ngay tàu tuần tra Philippines. Vụ nổ dữ dội khiến con tàu nổ tung, mảnh thép văng xa hàng trăm mét. 21 thủy thủ bị hất văng xuống biển, chỉ còn vài người kịp bám lấy những mảnh vỡ đang chìm dần. Trong khoảnh khắc hỗn loạn, Philippines tung đặc công người nhái tiếp cận giàn khoan. Họ mang theo thuốc nổ định cài vào trụ chính, hy vọng tạo cú đánh chí mạng. Thế nhưng hệ thống sonar của Trung Quốc phát hiện, tiếng còi hú vang dội cả vùng biển. Ngay lập tức, lựu đạn chống người nhái được ném xuống. Dưới làn nước đen ngòm, những ánh sáng lóe lên. Từng bóng người bị hất tung trong dòng bong bóng trắng xóa. Chỉ một phần nhỏ đội đặc công kịp thoát ra, số còn lại mất tích trong bóng tối. 22 giờ 40 phút, không quân Philippines tung 3 chiếc FA-50 từ căn cứ Luzon, động cơ rít lên, xé tan bầu trời, lao vào vùng chiến sự. Từ bung tàu, thủy thủ Philippines ngẩng đầu nhìn theo với ánh mắt hy vọng. Nhưng radar Trung Quốc lập tức khóa chặt mục tiêu. 2 quả HQ-16 được phóng đi. Chỉ trong vài giây, 2 chiếc FA-50 bốc cháy, biến thành 2 quả cầu lửa. Phi công mất tín hiệu, tiếng kêu cứu ngắn ngủi vang lên trong vô tuyến, rồi tắt luôn. Chỉ còn một chiếc kịp thả bẫy nhiệt, cơ động thoát ra ngoài. Mặt biển lúc này chẳng khác nào một lò rèn khổng lồ. Khói thuốc súng, khói dầu loang, mùi cháy khét tràn ngập không khí. Các tàu Philippines nhỏ bé liên tục bị pháo kích. Một con tàu trúng 3 quả đạn liên tiếp, phần bung bốc cháy rực đỏ, cột khói cao hơn 15 mét. Thủy thủ la hét, ném mình xuống biển để thoát thân. Cảnh tượng hỗn loạn đến mức không ai phân biệt được đâu là tiếng sóng, đâu là tiếng người kêu cứu. Trong phòng chỉ huy, sĩ quan Philippines siết chặt tay vào ống liên lạc. Giọng ông vang lên nghẹn lại. Toàn hạm đội vào trạng thái chiến đấu, không còn đường lùi. Tín hiệu ấy phát ra, truyền khắp các con tàu còn lại. Trên bung, những gương mặt trẻ tuổi tĩnh lặng, rồi cùng nhau siết tay vào nòng súng. Không ai nói, nhưng ánh mắt đều hiểu, đây có thể là giây phút cuối cùng của họ. Trên bầu trời, trực thăng Trung Quốc xuất hiện, thả pháo sáng trắng xóa cả một vùng biển. Ánh sáng ấy soi rõ từng mảnh xác tàu, từng vệt dầu loang đỏ máu. Cả chiến trường biến thành một bức tranh khủng khiếp. Thép vỡ, lửa cháy, và con người chới với trong tuyệt vọng. Cơn ác mộng Biển Đông đã thật sự bắt đầu. Và tất cả đều biết, từ khoảnh khắc này sẽ không còn lối thoát cho bất kỳ ai. 22 giờ 55 phút, trên màn hình radar của Philippines, những chấm đỏ dày đặc di chuyển như đàn thú săn mồi vây quanh. Lệnh báo động vang lên liên hồi. Không gian trong phòng chỉ huy đặc quánh. Từng sĩ quan nhìn nhau, ai cũng hiểu đây là khoảnh khắc sinh tử. Chỉ vài phút sau, 12 quả tên lửa chống hạm YJ-83 từ các tàu hộ vệ Trung Quốc được phóng đi cùng lúc. Những vệt sáng lao xé ngang mặt biển, để lại đuôi khói trắng dài như những lưỡi dao cắm xuống nước. Hệ thống phòng thủ CIWS của Philippines khai hỏa. Hàng nghìn viên đạn vẽ thành lưới thép dày đặc. 7 quả bị bắn nổ trên không trung, nhưng 5 quả còn lại lao thẳng vào đội hình. Một tàu hộ tống lớp Jacinto trúng đòn đầu tiên. Vụ nổ thổi tung toàn bộ phần bung, khói đen phụt lên cao. 23 thủy thủ bị hất tung ra khỏi con tàu, chỉ còn vài người bám được vào mảnh thép cháy đỏ. Một tàu Del Pilar bị trúng ở phần đuôi, động cơ tê liệt, hệ thống lái hỏng hoàn toàn. Nó trôi dạt bất lực giữa làn đạn pháo. Trên bung, thủy thủ dùng tay không để dập lửa. Tiếng hét hòa cùng tiếng kim loại rít gãy vang vọng như tiếng khóc của cả đại dương. Chỉ trong vòng 10 phút, 3 tàu Philippines chìm hẳn. Xác thép đen xì nổi lềnh bềnh, khói dầu loang rộng hơn 8 km vuông, gần 100 thủy thủ mất tích, hơn 50 người bị thương nặng. Những xuồng cứu sinh nhỏ nhoi cố lướt đi, nhưng đều bị chặn bởi làn đạn pháo dày đặc. Khung cảnh trên mặt biển biến thành một nghĩa địa tạm bợ, nơi con người chỉ còn biết cầu nguyện cho sự sống sót mong manh. Phía trên không, trực thăng hải quân Trung Quốc quần vòng, thả pháo sáng soi rõ từng bóng người chới với dưới nước. Thay vì cứu trợ, họ liên tục phát loa cảnh báo, như những nhát dao vô hình cắt sâu vào nỗi tuyệt vọng. Những binh sĩ Philippines còn sống nhìn lên, ánh mắt đỏ ngầu, vừa giận dữ vừa bất lực. 23 giờ 10 phút, tín hiệu cầu cứu khẩn cấp được phát đi từ tàu chỉ huy Philippines. Trong phòng liên lạc, giọng sĩ quan vang run run. Chúng tôi mất 3 tàu, 2 tàu hỏng nặng, thương vong vượt quá 150 người. Yêu cầu chi viện ngay lập tức. Nhưng phía chân trời vẫn trống rỗng, chỉ có ánh lửa từ những vụ nổ phản chiếu trên mặt biển. Ở bung tàu còn trụ lại, những binh sĩ trẻ tuổi gục xuống bên nòng súng. Có người vẫn bắn, dù nòng pháo đã nóng đỏ. Có người ôm chặt bạn đồng đội đã ngã xuống, gào khóc giữa mùi dầu khét. Tiếng kêu cứu lẫn vào tiếng còi hú vang xa trong bóng đêm đặc quánh. Mỗi giây trôi qua, Biển Đông nuốt chửng thêm sinh mạng. Trong khi đó, Trung Quốc tiếp tục áp đảo. Đội hình tàu hộ vệ khép chặt vòng vây, từng loạt pháo bắn chính xác,
từng đợt ngư lôi rẽ nước lao tới. Họ không tỏ ra vội vã, mà bình thản như đang đi săn, từng bước siết chặt dây thòng lọng. Trên radio, báo cáo từ chỉ huy Trung Quốc vang lên lạnh lẽo. Mục tiêu phía đối phương mất 70% sức chiến đấu, tiếp tục duy trì hỏa lực cho đến khi toàn bộ hạm đội tê liệt. Trên bung tàu Philippines, cờ hiệu vẫn tung bay, nhưng chỉ còn lác đác vài chục người kiên cường chống trả. Ánh mắt họ sáng lên trong bóng tối, như những đốm lửa nhỏ nhoi chống lại cả bầu trời mịt mùng. Họ biết rằng cái chết có thể đến bất cứ lúc nào, nhưng vẫn siết chặt tay vào cò súng. Cả vùng biển đỏ lửa, tiếng nổ dồn dập, tiếng kim loại gãy rít như tiếng thét của chiến trường. Trong khung cảnh đó, sự chênh lệch lực lượng trở nên rõ rệt. Trung Quốc áp đảo hoàn toàn, còn Philippines chỉ còn sót lại những mảnh thép gãy, những xuồng cứu sinh nhỏ bé trôi dạt trong biển khói. Đêm ấy, Biển Đông không còn là vùng nước xanh hiền hòa. Nó đã biến thành tấm bia khổng lồ, nơi từng phát đạn, từng quả ngư lôi đều khắc thêm nỗi tuyệt vọng. Và sự thật phũ phàng đã hiện rõ, thế trận đã nghiêng hẳn về phía Trung Quốc. 23 giờ 45 phút. Trên mặt biển vẫn cuồn cuộn khói lửa, những con tàu Philippines còn sót lại trôi dạt như những bóng ma giữa đại dương. Tiếng kêu cứu lẫn vào tiếng sóng nghe nghẹn lại, dường như báo trước một kết cục bi thảm. Trong khoảnh khắc u ám ấy, đường chân trời phía đông bỗng sáng bừng lên bởi ánh đèn rực đỏ. Âm thanh động cơ trầm nặng vang vọng từ xa, giống như tiếng trống dồn báo hiệu một đoàn quân khổng lồ đang tiến đến. Những chấm thép khổng lồ hiện ra, dần dần lớn hơn, rõ nét hơn. Đó là hạm đội Mỹ. Dẫn đầu là tàu sân bay lớp Nimitz, sau lưng là 2 tuần dương hạm lớp Ticonderoga và 4 khu trục hạm Arleigh, cùng hàng loạt tàu tiếp tế và tàu hộ tống. Toàn bộ mặt biển phía chân trời sáng rực như bức tường thép khổng lồ đang tràn tới. Trên bung tàu Philippines, những binh sĩ còn sống ngẩng đầu nhìn. Nhiều người òa khóc. Ánh sáng từ đội hình Mỹ như mang theo một tia hy vọng, thắp lên niềm tin sau những giờ phút cận kề cái chết. Không chần chừ, Mỹ lập tức khai hỏa. Từ 2 tuần dương hạm Ticonderoga, 36 quả Tomahawk được phóng đi cùng lúc. Những ống phóng bật mở, ánh lửa phụt ra rực sáng cả bung tàu. Các quả đạn lao đi, để lại những vệt sáng dài đỏ rực trên nền trời đêm. Âm thanh rền vang như sấm, chấn động cả mặt biển. Chỉ sau vài phút, toàn bộ khu vực giàn khoan rung chuyển. 2 quả Tomahawk đánh thẳng vào tháp khoan chính. Ngọn lửa đỏ rực bùng lên cao hàng trăm mét. Nhiều cấu trúc thép sập xuống, tạo ra tiếng gãy rít chát chúa. Các tàu hộ vệ Trung Quốc cố dập lửa bằng vòi rồng, nhưng vô ích, vì loạt tên lửa kế tiếp lại dội xuống như mưa. Từ tàu sân bay Nimitz, phi đội F-35 cất cánh. 12 chiếc lao vút lên bầu trời, chỉ vài phút sau đã áp sát trận địa. Với công nghệ tàng hình, chúng bất ngờ xuất hiện ngay trên đầu các tiêm kích Trung Quốc. Trong vòng chưa đầy 2 phút, 4 chiếc dây 10 bị bắn hạ, biến thành những quả cầu lửa rơi xuống biển. Bầu trời vốn do Trung Quốc kiểm soát bắt đầu đảo chiều. Ánh sáng của hỏa lực Mỹ dần che lấp những đợt pháo sáng trước đó. 23 giờ 50 phút, Philippines tranh thủ cơ hội, toàn bộ tàu còn lại đồng loạt nã pháo vào giàn khoan. Từng loạt đạn dồn dập khiến mặt biển rung lên như cơn địa chấn. Một phần tháp giàn khoan gãy đổ, thép nóng chảy rơi xuống nước tạo thành tiếng xèo xèo ghê rợn. Tiếng reo hò vang lên từ những con tàu nhỏ bé. Dù họ biết chiến thắng chưa hề nằm trong tầm tay, Trung Quốc không chịu lùi. Các tàu hộ vệ xoay đồng loạt, nã pháo dữ dội về phía đội hình Mỹ. Nhưng những quả đạn pháo đó bị chặn lại bởi hệ thống phòng thủ Aegis. Từ các khu trục hạm Arleigh, hàng loạt đạn đánh chặn SM-2 lao lên, nổ tung trên không, để lại những đám mây lửa chói lòa. Những bức tường phòng thủ vô hình dần hình thành, che chắn toàn bộ hạm đội Mỹ và đồng minh. Trên bung tàu Nimitz, tiếng loa phát lệnh liên tục. Phi công FA-18E chuẩn bị cất cánh. 4 chiếc đồng loạt lao đi, bổ nhào xuống thấp, thả bom xuyên phá nặng 900 kg. Một quả trúng ngay chân trụ giàn khoan, tạo thành vụ nổ long trời lở đất. Cột lửa dựng cao hơn 200 mét, ánh sáng đỏ hắt lên cả bầu trời. Kim loại nứt gãy, từng mảng thép rơi xuống như những khối than khổng lồ. Trong phòng chỉ huy Trung Quốc, báo cáo thương vong dồn dập. Một tàu hộ vệ bị hỏng nặng, 2 máy bay mất liên lạc, giàn khoan tổn hại nghiêm trọng. Giọng chỉ huy khàn đi nhưng vẫn gằn từng chữ: tiếp tục phản công, không được phép lùi. Nhưng sức mạnh của Mỹ quá áp đảo. Chỉ trong chưa đầy 30 phút, họ đã làm cục diện đảo chiều. Những giọt nước mắt trên gương mặt thủy thủ Philippines không còn là vì tuyệt vọng, mà là vì niềm hy vọng vừa sống lại. Họ bám chặt tay súng, ngẩng cao đầu nhìn đồng minh tung đòn trừng phạt, như thấy chính mình được tiếp thêm sức mạnh. Biển Đông đêm đó bừng sáng bởi lửa đạn, nhưng trong ánh sáng dữ dội ấy, người ta cảm nhận rõ rệt bánh xe chiến trận đang xoay chuyển và kẻ áp đảo không còn là Trung Quốc nữa. Không khí trên biển lúc này đặc quánh như sắp vỡ tung. Mỹ vừa nã loạt Tomahawk khiến giàn khoan bốc cháy. Philippines bám được chút hy vọng thì phía Trung Quốc lập tức đáp trả. Trong bóng đêm, động cơ gầm rít từ phía bắc,
hàng chục đốm sáng lao xuống. Đó là phi đội J-16 và J-20 vừa cất cánh từ căn cứ Hải Nam. 12 chiếc J-16 mở đầu đợt phản công, lượn vòng cao rồi bổ nhào xuống. Hàng loạt tên lửa không đối hạm được phóng đi, lao thẳng vào đội hình tàu Mỹ. Trên màn hình radar của tàu khu trục Arleigh, những vệt đỏ xuất hiện liên tiếp, báo động hú vang như xé toạc tai người. Pháo thủ Mỹ gấp rút khai hỏa. Hàng nghìn viên đạn từ hệ thống CIWS tạo thành bức tường thép dày đặc. Nhưng tốc độ tên lửa quá nhanh, một quả vẫn lọt qua, đánh thẳng vào phần mạn trái của tàu hộ tống Mỹ. Vụ nổ dữ dội khiến con tàu rung lắc. 17 thủy thủ hy sinh ngay lập tức. Khói đen phụt lên, hòa vào lửa đỏ bao trùm cả bông tàu. Trong lúc ấy, 4 chiếc J-20 tàng hình âm thầm áp sát. Radar Mỹ khó phát hiện. Chỉ khi những quả PL-15 được phóng đi, tín hiệu cảnh báo mới gào rú. Một quả đánh trúng một chiếc FA-18E đang bay yểm trợ. Tiếng nổ vang rền, cả bầu trời lóe sáng. Chiếc tiêm kích biến thành cầu lửa rơi xuống biển. Phi công không kịp nhảy dù, chỉ còn lại một tiếng kêu ngắn trong vô tuyến trước khi tĩnh lặng. Chưa dừng lại, từ đất liền, các bệ phóng HQ-9 đồng loạt khai hỏa. 16 quả tên lửa đất đối không lao thẳng lên bầu trời, nhắm vào phi đội F-35 vừa xuất kích. Trên bầu trời, ánh sáng liên tục lóe, từng chiếc F-35 cơ động né tránh, thả bẫy nhiệt, nhưng vẫn có 2 chiếc bị đánh trúng. Một chiếc nổ tung ngay giữa không trung, mảnh vỡ cháy đỏ rực rơi xuống như cơn mưa thép. Chiếc còn lại bị xé toạc phần cánh, cố gắng bay thêm vài giây trước khi lao xuống biển. Ở dưới mặt nước, 2 tàu ngầm Type 93 tiếp tục tham chiến. 6 quả ngư lôi được phóng đi. Bọt trắng loang rộng cả một khu vực. Một quả trúng ngay phần đuôi tàu khu trục Mỹ, tạo ra vụ nổ rung chuyển khủng khiếp. Tiếng kim loại rít vang khắp khoang, hệ thống lái bị tê liệt, con tàu nghiêng hẳn sang một bên. Thủy thủ Mỹ la hét, vừa chạy dập lửa, vừa cố giữ cân bằng cho con tàu đang trôi dạt. 23 giờ 55 phút. Trong phòng chỉ huy Mỹ, báo cáo thương vong liên tiếp vang lên. Một tàu hộ tống hỏng nặng, 2 máy bay mất tín hiệu, hàng chục thủy thủ bị thương. Không khí trong phòng nặng nề, ánh mắt chỉ huy Mỹ sắt lại, nhưng không thể che giấu sự căng thẳng. Phía Philippines, những con tàu nhỏ bé vẫn cố nã pháo vào giàn khoan, nhưng hầu như không còn tác dụng. Đạn pháo của họ bị áp chế bởi hỏa lực dữ dội từ đội hình Trung Quốc. Một tàu Del Pilar bị bắn trúng kho đạn, vụ nổ thổi tung cả con tàu. Ngọn lửa đỏ rực hất tung thủy thủ xuống biển. Chỉ trong vòng vài chục phút, Philippines mất thêm 2 tàu, thương vong vượt quá 200 người. Những người sống sót gào thét, bám víu vào mảnh vỡ, ánh mắt thất thần như chỉ còn chờ phép màu. Bầu trời lúc này dày đặc pháo sáng, khói thuốc súng và vệt lửa của tên lửa đan xen thành một mê cung chết chóc. Radar Mỹ liên tục nhảy đỏ, loa báo động rú vang không ngừng. Những thủy thủ trẻ tuổi siết chặt tay vào nòng súng, mồ hôi túa ra trên trán. Nhiều người cắn chặt răng để che giấu nỗi sợ. Trong khoảnh khắc ấy, người ta có thể cảm nhận rõ rệt sự chênh lệch lực lượng. Trung Quốc tung ra toàn bộ sức mạnh, J-20, J-16, HQ-9, HQ-16, ngư lôi từ tàu ngầm, tất cả đồng loạt giáng xuống. Mỹ và Philippines, dù có công nghệ hiện đại, vẫn bị ép lùi, bị dồn vào thế phòng ngự. Biển Đông đêm ấy không còn là chiến trường thông thường, mà biến thành một mê cung khổng lồ của lửa, khói và máu. Từng giây trôi qua, nỗi tuyệt vọng càng dày thêm. Và tất cả đều hiểu, nếu không có một sự thay đổi đột ngột, cán cân có thể nghiêng hẳn về phía Trung Quốc. Không khí chiến trường lúc này như bị bóp nghẹt. Hạm đội Mỹ và Philippines đang chới với chiếc làn đạn, thì từ phía đông bắc, những chấm sáng mới xuất hiện. Tín hiệu nhận diện hiển thị trên radar khiến toàn bộ phòng chỉ huy Mỹ lặng đi một giây, rồi vỡ òa. Nhật Bản và Hàn Quốc đã nhập cuộc. 2 khu trục hạm lớp Atago của Nhật Bản và một khu trục hạm lớp Sejong Đại Đế của Hàn Quốc đang lao thẳng tới. Động cơ gầm rú vang vọng, ánh đèn chiếu sáng rực cả mặt biển đêm. Trên bung, thủy thủ siết chặt tay, cờ hiệu Nhật và Hàn tung bay, báo hiệu sức mạnh của một liên minh mới chính thức xuất hiện. Chỉ vài phút sau khi tiếp cận, Nhật Bản khai hỏa. 48 quả Tomahawk được phóng đi, lao như những lưỡi kiếm khổng lồ xé toạc bầu trời. Mục tiêu là kho nhiên liệu trên đảo nhân tạo Trung Quốc. Vài giây sau, toàn bộ khu vực đó rung chuyển, một vụ nổ khủng khiếp hất tung cột khói đen cao hàng trăm mét. Ngọn lửa đỏ rực hắt sáng cả một vùng trời. Các tháp radar và hệ thống vũ khí phụ trợ sụp đổ như những khối gạch vụn. Trong lúc đó, từ dưới lòng biển, tàu ngầm Hàn Quốc lớp Seoul Won-il phóng tên lửa hành trình Hyun-mu-3. Quỹ đạo của nó lao thẳng vào kho chứa vũ khí đặt sâu trong đảo. Khi quả đạn chạm mục tiêu, một vụ nổ long trời lở đất xảy ra. Hơn 500 tấn đạn dược bị kích nổ cùng lúc, tạo thành đám mây lửa khổng lồ. Sóng xung kích lan đi hàng chục km, khiến mặt biển cuộn lên như núi. Bầu trời phía trên cũng rực lửa. Phi đội F-15K Hàn Quốc
và F-35 Nhật Bản đồng loạt xuất kích. Họ lao vào đội hình Trung Quốc như đàn chim sắt, phóng loạt tên lửa tầm trung. 5 chiếc J-16 bị bắn hạ chỉ trong vòng 4 phút. Những quả cầu lửa rơi xuống, mảnh vỡ rực đỏ loang khắp mặt biển. Ánh sáng phản chiếu lên gương mặt căng thẳng của binh sĩ phía dưới. 24 giờ 10 phút, liên minh chính thức tạo thế cân bằng. Hệ thống phòng thủ đa tầng được triển khai. Mỹ, Nhật, Hàn kết nối dữ liệu tác chiến qua Aegis, tạo thành một lá chắn vô hình che phủ toàn bộ đội hình. Từ trên bung, hàng loạt tên lửa SM-3, SM-6 và THAAD lần lượt được phóng lên. Mỗi quả lao vút lên bầu trời, nổ tung thành những đám mây lửa, chặn đứng tên lửa siêu vượt âm IG-18 và các đòn đánh từ đất liền Trung Quốc. Cả bầu trời biến thành trận pháo hoa chết chóc, ánh sáng lóe lên liên tục, tiếng nổ chát chúa nối nhau. Nhưng lần này, phần lớn mối nguy đã bị hóa giải. Những quả tên lửa lọt qua chỉ gây hư hại nhẹ cho một tàu hộ tống Mỹ, còn phần lớn bị tiêu diệt trước khi chạm đích. Trên bung các tàu Philippines còn sống sót, thủy thủ ngẩng lên nhìn. Họ thấy bầu trời rực sáng bởi những loạt đạn đánh chặn, thấy cờ Nhật và Hàn xuất hiện cùng Mỹ. Nhiều người gào khóc, ôm chặt lấy đồng đội, vì cuối cùng họ không còn đơn độc. Trong phòng chỉ huy Trung Quốc, báo cáo dồn dập vang lên. 2 căn cứ đảo nhân tạo bị phá hủy nặng nề, 12 máy bay mất liên lạc, 5 tàu hộ vệ hỏng nặng. Khuôn mặt chỉ huy sắt lại, nhưng ánh mắt lộ rõ sự bất an. Lần đầu tiên, họ phải đối diện với một liên minh không chỉ đông đảo mà còn quá tinh vi. Trên sóng vô tuyến, chỉ huy Mỹ phát thông điệp ngắn gọn: từ giờ phút này, chúng ta là một đội. Lời nói vang lên, được lặp lại trên tất cả các kênh liên lạc. Trong nhịp thở gấp gáp của thủy thủ, trong tiếng động cơ rền vang, sự phối hợp ba nước Mỹ, Nhật, Hàn đã chính thức hình thành như một bức tường thép khổng lồ. Cục diện chiến trường đã thay đổi. Nếu vài phút trước, Mỹ và Philippines còn ở thế bị dồn ép, thì giờ đây, với sự tham gia của Nhật và Hàn, cả vùng biển Biển Đông đã rực sáng bởi sức mạnh của một liên minh thực sự. Và trong ánh sáng ấy, Trung Quốc lần đầu tiên cảm nhận rõ rệt cán cân chiến trận đang nghiêng dần khỏi tay họ. Không gian chiến trường lúc này chẳng khác nào một chiếc nồi áp suất khổng lồ sắp vỡ tung. Từ đất liền Trung Quốc, 6 quả tên lửa đạn đạo DF-21D đồng loạt phóng lên, quỹ đạo gấp khúc, lao xuống mặt biển như những mũi dao xuyên trời. Trên các tàu Mỹ, còi báo động rú vang liên hồi. Hệ thống phòng thủ đa tầng lập tức kích hoạt. Từ các ống phóng, hàng chục quả SM-3 và SM-6 lao vút lên, để lại vệt sáng trắng dài. Trên bầu trời đêm, những vụ nổ liên tiếp lóe sáng. 5 quả bị phá hủy ngay trên cao, nhưng một quả lọt qua, đánh trúng đuôi tàu tuần dương Ticonderoga. Vụ nổ làm rung chuyển cả bung tàu, 29 thủy thủ tử vong ngay tại chỗ. Hàng chục người khác bị thương, máu và khói hòa lẫn trong mùi dầu loang. Ở trên không, phi đội J-20 Trung Quốc tung đòn phản công. 10 chiếc tàng hình áp sát từ phía sau, phóng loạt PL-15 tầm xa. 3 chiếc F-35 Mỹ bị khóa chặt. 2 chiếc nổ tung ngay giữa không trung. Phi công kêu cứu trong tuyệt vọng, rồi câm lặng khi máy bay biến thành cầu lửa. Trên mặt biển, ánh sáng từ những vụ nổ soi rõ từng gương mặt thủy thủ đang hoảng loạn. 24 giờ 30 phút, cả vùng biển thành biển lửa. Tiếng nổ nối tiếp nhau, không dứt, từng cột nước cao hàng chục mét dựng đứng. Một tàu hộ tống Nhật Bản bị ngư lôi đánh trúng, thân tàu nghiêng hẳn, thủy thủ chạy tán loạn, nhiều người lao xuống biển. Cách đó vài km, một tàu Philippines trúng đạn pháo, lửa bùng lên từ khoang chứa, toàn bộ con tàu nổ tung. 48 thủy thủ mất tích chỉ trong nháy mắt. Từ đảo nhân tạo, Trung Quốc tiếp tục phóng loạt tên lửa hành trình IJ-18 siêu thanh. Chúng lao đi như những mũi giáo, rít chói tai, khó có hệ thống nào chặn nổi. Một quả trúng tàu khu trục Hàn Quốc, vụ nổ xé toạc phần mạn, hất tung hàng chục người xuống nước. Thủy thủ trên bung vừa cố gắng dập lửa vừa gào thét gọi tên đồng đội mất tích. Bầu trời trở thành một ma trận hỗn loạn. Hàng trăm máy bay từ cả 4 phe quần vòng phóng tên lửa cự ly gần. Một chiếc J-16 bổ nhào xuống, thả bom chống hạm, nhưng ngay lập tức bị một chiếc F-15K bắn hạ. Quả bom chưa kịp chạm nước đã nổ tung, tạo thành quầng lửa sáng rực. Những mảnh xác máy bay cháy đỏ rực lao xuống, sóng biển hất tung như bị đánh thức bởi một cơn bão khổng lồ. Trong phòng chỉ huy liên minh, báo cáo thương vong liên tục vang lên. Chỉ trong 30 phút, liên minh Mỹ, Nhật, Hàn và Philippines mất 12 tàu chiến, 21 máy bay, gần 1.000 binh sĩ thương vong. Phía Trung Quốc cũng không kém, hơn 15 tàu bị phá hủy, 30 máy bay bị bắn rơi. Nhưng không ai dừng lại, cả hai bên đều lao vào nhau như những con thú điên. Mặt biển giờ đây giống một nghĩa địa thép thực sự. Những xác tàu khổng lồ cháy đen nổi lềnh bềnh, dầu loang đỏ lửa phủ kín hàng chục km vuông. Tiếng gào khóc, tiếng kêu cứu của thủy thủ vang vọng trong làn khói dày đặc. Một số người bám lấy mảnh thép, ánh mắt vô hồn nhìn lên bầu trời chớp lửa.
một số khác chìm hẳn, chỉ kịp để lại vài tiếng gọi tên đồng đội giữa dòng nước lạnh. Trên bung tàu sân bay Nimitz, phi công FA-18E liên tục cất cánh. Họ bổ nhào, thả bom AGM-84 vào đội hình Trung Quốc. Từng vụ nổ thổi tung cả con tàu đối phương, nhưng đối diện, những chiếc H-6 mang theo tên lửa tầm xa cũng tràn tới, phóng loạt đạn vào đội hình liên minh. Cảnh tượng chẳng khác nào hai dòng thác lửa lao vào nhau, cuốn phăng mọi thứ trên đường đi. Không còn khoảng lặng nào nữa. Mỗi giây trôi qua, đều có thêm một chiếc tàu hoặc một chiếc máy bay bị xóa sổ. Khói lửa bủa vây cả bầu trời, sóng biển nổi cuồn cuộn như muốn nuốt chửng mọi thứ. Những người lính trên bung tàu hiểu rằng họ đang ở chính giữa một trong những trận hải chiến khốc liệt nhất trong lịch sử hiện đại. Và trong cái biển lửa hỗn loạn ấy, không ai dám chắc mình sẽ còn nhìn thấy bình minh. 24 giờ 50 phút, Biển Đông như một lò lửa khổng lồ. Từng xác tàu cháy đỏ rực nổi lềnh bềnh, mùi dầu loang và khói súng quện vào nhau, khiến không khí đặc quánh đến nghẹt thở. Ở trung tâm vòng vây, giàn khoan Trung Quốc vẫn đứng đó, dù đã bị trúng hàng chục quả tên lửa. Kết cấu thép méo mó, tháp khoan nghiêng hẳn sang một bên, nhưng nó vẫn trụ lại như một con quái vật hấp hối. Trên tàu sân bay Nimitz, lệnh được phát ra ngắn gọn, tung đòn kết liễu. 4 chiếc FA-18E gầm rú cất cánh, lao vút vào màn đêm dày đặc khói lửa. Tiếng động cơ vang vọng như sấm dội. Chỉ trong vài phút, chúng đã áp sát mục tiêu. Phi công bình tĩnh thả loạt bom xuyên phá, nặng 900 kg. Những quả bom lao xuống, xuyên qua lớp thép dày, cắm thẳng vào phần trụ chính. Khoảnh khắc sau đó, biển và trời cùng nổ tung. Một tiếng nổ long trời, ngọn lửa đỏ rực nuốt chửng toàn bộ giàn khoan. Toàn bộ khung thép cao hơn 300 mét rung lên, nứt gãy từng mảng. Tiếng kim loại vỡ rít lên như tiếng than khóc cuối cùng. Rồi cả khối khổng lồ đổ sập, tạo thành cột nước cao hàng trăm mét, hất tung sóng dữ ra xung quanh. Mặt biển bốc cháy, lửa loang ra hàng km, sáng rực cả vùng trời đêm. Trên bung các tàu Philippines còn sót lại, thủy thủ bật khóc. Có người gào thét, có người ôm chặt đồng đội, có người ngã quỵ xuống bung vì quá kiệt sức. Họ hiểu rằng chính khoảnh khắc này đã xóa sổ biểu tượng ngang ngược đè nặng lên vùng biển quê hương họ suốt nhiều tháng trời. Giọt nước mắt rơi xuống, nhưng đó không còn là nỗi sợ hãi, mà là sự giải thoát sau những giờ phút kề cận cái chết. Trong khi đó, phía Trung Quốc sững sờ. Những tàu hộ vệ còn lại vội vã nã pháo trả đũa, nhưng đòn phản công chỉ như những cú vùng vẫy vô vọng. Một vài quả tên lửa chống hạm lao đi, nhưng nhanh chóng bị lá chắn phòng thủ SM-6 của Mỹ phá hủy trên không. Trong phòng chỉ huy Trung Quốc, báo cáo thương vong dồn dập, giọng sĩ quan run run, giàn khoan sụp đổ hoàn toàn. 5 tàu hộ vệ hỏng nặng, hơn 1.000 binh sĩ mất tích. Chỉ huy Trung Quốc nghiến răng ra lệnh rút lui. 25 giờ 10 phút, các tàu Trung Quốc còn lại khép đội hình che chắn, vội vã quay mũi, rút ra khỏi biển lửa. Trên bầu trời, những chiếc trực thăng cuối cùng hạ cánh gấp gáp, chở theo thương binh rời khỏi khu vực. Ánh đèn đỏ hắt xuống mặt nước cháy loang, phản chiếu cảnh tượng hỗn loạn và cay đắng. Trong khi đối phương rút lui, Liên minh, Mỹ, Nhật, Hàn giữ nguyên đội hình. Họ không truy kích, bởi ai cũng hiểu, leo thang thêm nữa chỉ đẩy cả khu vực vào bờ vực diệt vong. Các tàu cứu hộ lập tức hạ xuồng, vớt từng thủy thủ Philippines đang bám víu mảnh vỡ. Nhiều binh sĩ trẻ bật khóc nấc nghẹn khi được kéo lên, ôm chặt đồng minh như níu lấy sự sống. Cả vùng biển vẫn đỏ lửa, nhưng cục diện đã rõ ràng. Biểu tượng ngang ngược từng thách thức cả khu vực này đã chìm trong biển máu và khói. Với Philippines, họ mất gần như toàn bộ hạm đội, hàng trăm thủy thủ hy sinh. Nhưng sự kiên cường của họ đã được cả thế giới chứng kiến. Với Mỹ và đồng minh, chiến thắng này không đến từ riêng một quốc gia, mà từ sức mạnh của sự phối hợp. Khoảnh khắc giàn khoan sụp đổ không chỉ là một sự kiện quân sự, nó là tiếng chuông cảnh tỉnh, là minh chứng rằng bất kỳ tham vọng nào cũng phải trả giá. Và trên nền biển đỏ lửa đêm ấy, trong tiếng khóc và tiếng hò reo xen lẫn, Biển Đông đã ghi dấu một trận hải chiến bi hùng chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Rạng sáng ngày hôm sau, Biển Đông vẫn chìm trong khói lửa. Sóng biển cuộn trào đưa những mảnh thép cháy dở trôi dạt về phía nam. Hơn 1.000 binh sĩ thuộc nhiều quốc gia đã mãi mãi nằm lại, và hàng chục con tàu chỉ còn là xác đen lềnh bềnh. Nhưng dư chấn của trận chiến này không dừng ở mặt biển. Nó đã lan khắp thế giới như một cơn địa chấn chính trị. Tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Hội đồng Bảo an lập tức triệu tập phiên họp khẩn cấp kéo dài suốt 14 giờ. Trên màn hình lớn, hình ảnh vệ tinh hiện rõ giàn khoan Trung Quốc đổ sập. Những cột khói đen cuộn cao hàng trăm mét, cùng hàng chục tàu chiến bị phá hủy. Bầu không khí trong hội trường đặc quánh, không một đại biểu nào cất lời trong nhiều phút. Sự thật không thể chối bỏ. Đây là một trong những trận hải chiến khốc liệt nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Những con số khiến cả thế giới rùng mình. Philippines mất hơn 80% hạm đội, khoảng 2.300 binh sĩ thương vong. Mỹ, Nhật, Hàn cũng không tránh khỏi tổn thất.
với hơn 12 tàu chiến bị đánh chìm hoặc hư hỏng nặng, 21 máy bay bị bắn rơi, gần 600 binh sĩ thiệt mạng. Trung Quốc chịu thiệt hại nặng nhất. Toàn bộ giàn khoan khổng lồ sụp đổ, 15 tàu hộ vệ bị phá hủy, 2 căn cứ đảo nhân tạo bị đánh nát, hơn 1.500 binh sĩ mất tích hoặc tử trận. Cùng lúc đó, tại Tokyo và Seoul, hàng triệu người đổ ra đường, dương biểu ngữ ủng hộ quyết định tham chiến của chính phủ. Trên mạng xã hội, hình ảnh thủy thủ Philippines bật khóc khi được đồng minh cứu sống lan truyền khắp nơi, trở thành biểu tượng về sự kiên cường và tinh thần đồng minh. Trái lại, ở Bắc Kinh, truyền thông nhà nước tìm cách phủ nhận thất bại, nhưng hình ảnh vệ tinh và báo cáo từ quốc tế đã phơi bày sự thật. Nhiều nhà phân tích gọi đây là cú sốc lớn nhất đối với hình ảnh quân sự Trung Quốc trong nhiều thập kỷ. Một quốc gia từng tự tin tuyên bố kiểm soát Biển Đông, nay buộc phải rút lui trong cay đắng. Ở Đông Nam Á, các lãnh đạo ASEAN rúng động. Những cuộc họp khẩn nối tiếp nhau, lo ngại ngọn lửa chiến tranh có thể lan rộng ra toàn khu vực. Từ châu Âu tới Mỹ Latin, hàng loạt chính phủ lên tiếng kêu gọi kiềm chế. Cụm từ nghĩa địa thép Biển Đông trở thành từ khóa nóng trên toàn cầu. Các nhà phân tích quân sự nhận định, trận hải chiến này không chỉ là một cuộc đối đầu thông thường, nó là bước ngoặt định hình lại cán cân quyền lực ở châu Á. Lần đầu tiên, một liên minh 3 nước Mỹ, Nhật, Hàn phối hợp tác chiến thực địa ngay trên vùng biển nhạy cảm nhất thế giới. Sự hợp lực này gửi đi thông điệp rõ ràng, bất kỳ tham vọng đơn phương nào cũng phải trả giá đắt, nhưng cái giá mà thế giới nhìn thấy cũng không nhỏ. Hơn 5.000 sinh mạng đã mất trong vòng chưa đầy 12 giờ giao tranh. Hàng chục nghìn gia đình rơi vào cảnh tang thương. Biển Đông, vốn là vùng nước gắn liền với ngư dân và cuộc sống thường ngày, nay đã trở thành biểu tượng của máu và khói. Và từ khói lửa ấy, một bài học vang vọng: hòa bình không phải là món quà tự nhiên có sẵn mà là thứ phải được giữ gìn, đánh đổi bằng máu, bằng sự kiềm chế và bằng cả sự tỉnh táo của các nhà lãnh đạo. Khoảnh khắc giàn khoan đổ sập không chỉ khép lại một trận hải chiến, mà còn mở ra một chương mới đầy bất định cho cả khu vực. Thế giới hiểu rằng chỉ một tia lửa nhỏ cũng có thể biến cả vùng biển thành biển máu, và bài học ấy sẽ còn ám ảnh nhân loại trong nhiều năm tới. Bạn thấy đấy, cả một trận hải chiến giả định trên Biển Đông đã khép lại trong khói lửa, máu và những con số thương vong lạnh lẽo. Nhưng điều còn đọng lại không chỉ là giàn khoan sụp đổ hay tàu chiến chìm nghỉm, mà là hình ảnh con người. Những thủy thủ Philippines kiên cường, những phi công Mỹ, Nhật, Hàn dám lao vào làn đạn, và cả những giọt nước mắt rơi xuống bung tàu khi đồng đội được kéo lên từ biển. Đó mới là thông điệp thật sự. Hòa bình luôn mong manh, và nếu muốn giữ được, phải có lòng dũng cảm, phải biết đồng lòng. Câu chuyện này chỉ là giả định, nhưng nó nhắc nhở chúng ta rằng mọi tham vọng nếu vượt quá giới hạn sẽ kéo cả khu vực vào vòng xoáy khốc liệt. Còn bạn, nếu ở trong tình huống đó, bạn nghĩ mình sẽ lựa chọn thế nào? Hãy để lại suy nghĩ của mình dưới phần bình luận. Và đừng quên bấm like, đăng ký kênh để cùng đồng hành với tôi trong những hành trình kịch tính tiếp theo.